thương, muốn kiếm từ xanh dương. Đừng làm cái tính của anh thêm cục và hãy làm cho anh. Đồng cách cộng đồng mình tránh ra cả lúc thách đấu tránh cho tao đi qua, chúng mày chẳng thể cản cơn bão Adida. Phát của tao mùa đông còn không lạnh, tao không biết cống kể cả khi tao đã suy ra. Cả đời này không cần thiết phải tranh giành với ai. Những thứ thuộc về mình nhất định đéo nhường. Phải suy nghĩ của em thì em thấy em đéo sợ thằng nào hết bởi vì em có chồng chở chống che. Muốn làm người yêu của bọn tao ấy thì phải xinh gái này, nhà giàu này, xong là mua bim bim cho bọn tao ăn. Chứ xấu xấu bẩn bẩn như chúng mày á, bọn tao không yêu đâu. Em muốn một người hoàn hảo, một người bước ra từ tiểu thuyết,
muốn một người khiêm tốn thật thà, nhưng mà trong túi phải có nhiều tiền. Em chỉ muốn một người đàn ông, nhưng cũng muốn có một người bạn. Muốn một người bên em cả ngày, nhưng vẫn không quên vì em gánh vác. Muốn một người lạnh lùng nghiêm khắc, nhưng mọi lỗi lầm đều xem là nhẹ. Một người hiếu thảo lễ phép, nhưng phải trọng em giữa em và mẹ. Em không muốn một kẻ lêu lỏng, không mang lại cảm giác an toàn, nhưng cũng không muốn một kẻ kiểm soát, để em thoải mái vui cùng đám bạn.